Xin chào các bạn đến với Trung tâm Gia đình Alpha. Mình là Hằng, rất vui được gặp lại các bạn ở phần 2 của chủ đề kỷ luật tích cực. Ở phần 2 này mình sẽ chia sẻ với các bạn những cách để thực hiện kỷ luật tích cực. Thì ở phần 1 mình có nhắc đến hai từ là tử tế và kiên định, được xem như là kim chỉ nam của cái phương pháp kỷ luật tích cực. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu xem tử tế và kiên định được thể hiện như thế nào qua những cái cách thực hành kỷ luật tích cực nhé. Cách đầu tiên mà các bạn có thể sử dụng đó là đánh bại đồng hồ, hoàn thành nhiệm vụ trước thời hạn. Cái cách này thúc đẩy cái động lực sử dụng bản tính cạnh tranh bẩm sinh của trẻ để khuyến khích trẻ hoàn thành nhiệm vụ. Cái cách này được sử dụng đối với lại những cái trẻ lề mề, chậm chạp hoặc là không muốn thực hiện cái nhiệm vụ của mình. Mình lấy ví dụ, nếu như mà có một đứa bé nó không muốn dọn đồ chơi hoặc là dọn đồ chơi một cách chậm chạp, lề mề, thì mình có thể áp dụng cái phương pháp này để mình thúc đẩy trẻ dọn đồ chơi nhanh nhẹn hơn. Mình sẽ đặt đồng hồ và nói với trẻ rằng là thử xem con và đồng hồ ai là người chiến thắng. Nếu như con dọn đồ chơi xong trước khi đồng hồ reo thì con sẽ là người chiến thắng. Vì mong muốn được chiến thắng đồng hồ thì trẻ sẽ hoàn thành nhiệm vụ một cách nhanh hơn. Tương tự như vậy, mình có thể áp dụng cái phương pháp này trong những cái việc trong cuộc sống hàng ngày của trẻ, ví dụ như là làm bài tập, hoặc là dọn dẹp giường ngủ, hoặc là thay đồ, vân vân. Cái phương pháp thứ hai, cái cách thứ hai mà các bạn có thể sử dụng đó là thời gian trấn tĩnh. Thời gian trấn tĩnh là cái khoảng thời gian mà người lớn dành cho trẻ sau khi trẻ có hành vi không phù hợp. Cái thời gian trấn tĩnh này vừa giúp trẻ mà cũng vừa giúp người lớn có thể lấy lại cái khả năng tự kiểm soát của mình. Mình lấy ví dụ là có hai đứa bé đang chơi với nhau. Cái đứa em nó đánh cái đứa chị, thì mình sẽ dừng cái hành vi đánh người của cái đứa em lại, dẫn cái đứa bé đó ra một cái góc riêng hoặc là qua một cái phòng riêng và nói với trẻ rằng là con đánh chị là con đã sai rồi, bây giờ mẹ muốn con ngồi ở đây để suy nghĩ thử xem thay vì đánh chị thì con sẽ làm như thế nào. Và mình sẽ để trẻ ở đó trong một thời gian nhất định, thì đó là thời gian trấn tĩnh. Tuy nhiên khi sử dụng cái biện pháp thời gian trấn tĩnh này thì các bạn cần phải lưu ý một vài điểm. Điểm thứ nhất là dùng thời gian trấn tĩnh để ngăn chặn hành vi không phù hợp của trẻ. Tuy nhiên sau khi đã ngăn chặn hành vi không phù hợp rồi thì mình cần phải dùng cái thời điểm trung lập để dạy trẻ hành vi phù hợp. Nếu các bạn chỉ ngăn chặn mà không dạy thì các bạn sẽ khiến trẻ dành hầu như là toàn bộ thời gian trong một ngày của trẻ chỉ để trấn tĩnh mà thôi. Cái lưu ý thứ hai là trẻ cần tuân thủ theo một khoảng thời gian nhất định. Cái khoảng thời gian này sẽ phù hợp với lại cái tuổi của trẻ. Ví dụ trẻ 3 tuổi thì sẽ là 3 phút, 4 tuổi 4 phút, 5 tuổi 5 phút. Tuy nhiên không quá 5 phút, tức là cái khoảng thời gian rất là ngắn. Và ba mẹ cần phải đặt hẹn đồng hồ hoặc là để ý đồng hồ để đảm bảo rằng cái thời gian dành cho trẻ là chính xác. Nhiều khi các bậc cha mẹ quên mất rằng là mình đang dùng thời gian trấn tĩnh cho trẻ, rồi đi làm cái việc này việc kia mà quên mất đi cái thời gian trấn tĩnh của trẻ, thì như vậy cái phương pháp này sẽ không đạt được hiệu quả. Khi mà các bạn áp dụng cái biện pháp này, các bạn còn phải lưu ý một điểm nữa, đó là khi các bạn dừng cái hành vi mà không phù hợp của trẻ và trao đổi với trẻ về cái khoảng thời gian trấn tĩnh mà trẻ sắp sửa thực hiện, thì các bạn phải thể hiện được cái sự tử tế ở đây. Thay vì nói là bây giờ con cần phải ngồi đây để suy nghĩ xem là nếu thay vì đánh chị con thì con sẽ làm như thế nào, mà nếu như người lớn mình nói là con đánh chị là sai rồi, bây giờ ngồi đây cho mẹ, con bị phạt, ngồi đây, ngồi yên đây, không được đi đâu hết, nghe chưa, thì cái khoảng thời gian trấn tĩnh này vô tình sẽ trở thành cái sự trừng phạt đối với trẻ. Nếu như những đứa trẻ mà nó có một cái tâm lý vững vàng một chút thì có lẽ không là vấn đề quá lớn đối với nó. Tuy nhiên nếu như mà những cái đứa bé mà nó có cái tâm lý yếu hoặc là nó nhạy cảm một chút, thì từng giây từng phút trôi qua ở cái thời gian trấn tĩnh này sẽ như là những cái mũi kim đâm vào trái tim của nó vậy. Cho nên khi các bạn áp dụng cái
biện pháp thời gian trấn tĩnh này các bạn phải thật sự khéo léo và phải thật sự tử tế để cho trẻ hiểu rằng cái khoảng thời gian này dùng để cho con trấn tĩnh, để cho con suy nghĩ lại, chứ không phải là cái khoảng thời gian dùng để trừng phạt con. Cái biện pháp thứ ba đó là thời điểm trung lập. Thời điểm trung lập là cái thời điểm mà không có xung đột xảy ra. Sau khi trẻ đã bình tĩnh và vui chơi bình thường thì mình sẽ dùng cái thời điểm trung lập này để dạy cho trẻ cái hành vi đúng. Sau khi mà hướng dẫn trẻ cái cách giải quyết vấn đề rồi thì các bạn tuyệt đối không nhắc lại lỗi của trẻ nữa. Cái gì đã qua rồi thì cho qua luôn và không nhắc lại nữa. Như thế thì sẽ giúp trẻ quên đi những cái hành vi không đúng của nó. Nếu như các bạn cứ nhắc đi nhắc lại một cái lỗi lầm thì nó sẽ khắc sâu cái lỗi đó vào trong cái đứa bé, và nó cảm thấy rằng cái việc phạm lỗi là một cái điều gì đó rất là kinh khủng. Cái biện pháp thứ tư là sử dụng quy tắc của bà. Quy tắc của bà là một cái thỏa thuận theo cái mô hình là khi con thực hiện xong một cái việc X là cái điều trẻ cần làm thì sau đó con có thể làm cái việc Y là điều trẻ muốn làm. Mình lấy ví dụ ha, là sau khi con làm bài tập xong thì con sẽ được coi phim hoạt hình 15 phút. Sau khi con dọn dẹp đồ chơi xong thì con sẽ được đi ra ngoài dạo chơi, lấy ví dụ như vậy. Tuy nhiên lưu ý là nên phát biểu cái giao kèo này một cách tích cực hơn là tiêu cực. Mình lấy ví dụ khi con làm xong bài tập thì con sẽ được coi phim hoạt hình 15 phút. Chứ các bạn không nên nói rằng nếu con không làm xong bài tập thì con sẽ không được xem phim hoạt hình. Thì mình tránh cái lối nói tiêu cực như vậy để thể hiện cái sự tử tế của người lớn mình đối với trẻ. Cái biện pháp thứ 5 đó là biện pháp khen ngợi, là công nhận bằng lời nói một cái hành vi thích hợp. Cái việc mà công nhận lời nói đối với cái hành vi thích hợp của trẻ thì sẽ thúc đẩy trẻ thường xuyên thực hành cái hành vi đó hơn. Tuy nhiên các bạn lưu ý, khi mà khen ngợi hành vi của trẻ thì mình chỉ khen ngợi hành vi của trẻ mà thôi, chứ không khen ngợi con người, không khen ngợi nhân cách của trẻ. Ví dụ trẻ dọn đồ chơi xong thì các bạn có thể khen ngợi trẻ rằng là hôm nay con dọn đồ chơi rất là giỏi, rất là nhanh, ví dụ thế. Hoặc là trẻ dọn giường chiếu sau khi ngủ dậy thì mình có thể khen là hôm nay con dọn giường chiếu rất là gọn gàng. Chứ tuyệt đối không khen là ồ con thật là giỏi, hôm nay con đã dọn giường chiếu rất là ngay ngắn. Ồ con thật là giỏi, hôm nay con dọn đồ chơi rất là gọn gàng. Ồ con thật là giỏi, con lắp ráp một cái mô hình rất là đẹp. Các bạn nên tránh khen ngợi nhân cách, khen ngợi con người của trẻ thông qua hành vi của trẻ như vậy. Vì sao? Vì khi các bạn khen ngợi như vậy thì vô tình các bạn đã khiến trẻ hiểu sai rằng khi con ngoan thì con sẽ được khen ngợi, con sẽ được yêu mến. Còn khi con không ngoan thì con sẽ không được khen ngợi, con sẽ không được yêu mến. Mình cần phải trao gửi cái sự tử tế đối với trẻ là dù con có hành vi đúng hoặc là hành vi sai thì con vẫn là một đứa trẻ ngoan, con vẫn được cái sự yêu thương từ cha mẹ, từ ông bà. Đó là cái thông điệp mà các bạn cần phải gửi đến cho trẻ, chứ không phải là con ngoan thì con mới được thương, còn con không ngoan thì con sẽ không được thương. Đó là một cái thông điệp hoàn toàn sai lầm mà nếu như bạn không cẩn thận các bạn sẽ vô tình trao gửi đến cho trẻ. Cái biện pháp thứ 6 mà các bạn có thể sử dụng đó là thiết lập những cái quy định, những cái nội quy ở trong gia đình. Khi mà các bạn xây dựng nội quy gia đình thì nó phải hợp lý, nó phải công bằng. Nghĩa là những đứa bé lớn cần tuân thủ cái nội quy này thì những cái đứa bé nhỏ cũng cần phải tuân thủ cái nội quy đó. Cha mẹ và ông bà cũng cần phải tuân thủ cái nội quy của gia đình. Trẻ được hỏi ý kiến, các bạn có thể tổ chức một cái buổi họp gia đình để mình bàn với nhau thử xem là mình sẽ áp dụng những cái nội quy nào ở trong gia đình của mình. Và trong cuộc họp gia đình đó thì trẻ cần được tham gia và cần được hỏi ý kiến, không quá nhiều. Thường thì nội quy gia đình các bạn chỉ nên sử dụng là 5 nội quy, có thể nhiều hơn một chút. Tuy nhiên đừng quá nhiều, vì nếu như các bạn sử dụng quá nhiều nội quy thì trẻ sẽ không thể nhớ hết được. Phát biểu theo cách tích cực, nghĩa là đi nhẹ nói khẽ, là nói nhỏ, hoặc là dọn đồ chơi sau khi chơi xong, ví dụ vậy. Chứ đừng phát biểu theo dạng là không được la lớn, không chạy nhảy, không leo trèo. Cái bảng nội quy của mình nghe nó tích cực hơn. Thì cách thực hiện như sau. Đầu tiên, vừa nãy mình có nói là cần phải tổ chức một cái buổi họp gia đình
để thảo luận với trẻ những cái nội quy mà mình sẽ áp dụng trong gia đình và cái cách thực hiện cái nội quy này. Cha mẹ cần phải làm mẫu hướng dẫn rõ ràng, cụ thể, ngắn gọn. Ví dụ như là cái nội quy dọn giường sau khi ngủ dậy ha, ví dụ như thế thì cha mẹ cần làm mẫu là dọn giường là như thế nào, gọn gàng như thế nào, gấp chăn như thế nào, để gối ở đâu, xếp thú bông như thế nào, vân vân. Thì mình cần phải làm mẫu cách ngắn gọn và rõ ràng để cho trẻ có thể hiểu được. Dán những cái quy tắc bằng hình ảnh minh họa ở nơi trẻ dễ thấy. Đây, ví dụ như mình có để một cái hình minh họa là cái nội quy của gia đình đây. Thì cha mẹ và con cái có thể cùng nhau ngồi lại để làm cái bảng nội quy này. Cái bảng nội quy này thì sẽ bao gồm hình ảnh và chữ viết. Sau khi mà mình đã làm thành cái bảng nội quy này rồi thì các bạn có thể dán ở cái nơi dễ nhìn thấy ở trong nhà mình để cho trẻ được nhìn thấy liên tục. Thì đó cũng là một cái biện pháp củng cố về những cái nội quy này cho trẻ. Và khi mà trẻ được cùng tham gia xây dựng cái bảng nội quy này, được cùng làm, ngồi cắt, dán, tô màu, vẽ, thì trẻ sẽ nhớ cái nội quy này lâu hơn và trẻ sẽ có trách nhiệm để thực hiện cái nội quy này hơn. Củng cố cái việc thực hiện thường xuyên, nghĩa là đừng làm theo cách là 1-2 tuần đầu thì rất là hồ hởi, mọi người đều thực hiện nội quy rất là tốt, nhưng mà sau đó mọi người quên đi, người lớn cũng không thực hiện và trẻ không thực hiện thì người lớn cũng không nhắc nhở gì, thì cái biện pháp mà xây dựng cái quy định quy tắc trong gia đình nó không có mang lại cái hiệu quả. Và khi mà mình thực hiện thì mình cần phải nhất quán. Nhất quán ở đây là gì? Là trẻ nhỏ cần tuân thủ cái nội quy thì người lớn cũng cần phải tuân thủ cái nội quy. Ví dụ như có cái nội quy rằng là tập trung ăn cơm, không xem tivi, ví dụ như thế, thì người lớn của mình yêu cầu trẻ là không xem tivi khi mà ăn cơm thì người lớn mình cũng không được xem tivi khi ăn cơm ha. Một cái nhất quán nữa, khi mà cha mẹ không vui thì khi mà con vi phạm nội quy sẽ bị khiển trách, sẽ bị nhắc nhở. Còn nếu như mà cha mẹ vui thì ôi lâu lâu có một ngày mà bỏ qua cho con đi, thì trẻ nó sẽ không có thể nào mà tuân thủ cái nội quy một cách triệt để, một cách nghiêm túc như mà cha mẹ mong muốn. Cái biện pháp thứ 7 mà các bạn có thể sử dụng đó là giải quyết khi mà trẻ vi phạm quy định bằng cái hậu quả tự nhiên và logic. Vậy thì mình tìm hiểu cái hậu quả tự nhiên là gì? Hậu quả tự nhiên là diễn ra theo quy luật tự nhiên, không có sự can thiệp của con người. Ví dụ như là khi con không ăn thì con sẽ đói, khi trời lạnh mà con không mặc áo thì con sẽ bị cảm lạnh, ví dụ như thế. Còn hậu quả logic là có sự can thiệp của con người nhưng hợp lý. Ví dụ như khi con đi siêu thị với lại ba mẹ mà con đòi mua đồ chơi và con dậy nảy lên, con ăn vạ, con đòi chơi đồ chơi, thì hôm sau ba mẹ sẽ không cho con đi siêu thị với ba mẹ nữa. Hoặc là nếu như con chơi đồ chơi xong mà con không dọn dẹp gọn gàng thì hôm sau con sẽ không được chơi cái đồ chơi này nữa. Vậy thì cái hậu quả tự nhiên và logic này nó sẽ có mang một vài cái đặc điểm. Đặc điểm thứ nhất là hậu quả liên kết trực tiếp với các hành vi sai trái. Ví dụ như mình vừa mới nói ở trên, đó là nếu như con không dọn đồ chơi gọn gàng sau khi chơi xong thì con sẽ không được chơi nữa. Nếu con đi siêu thị với ba mẹ mà con cứ nằng nặc đòi mua đồ chơi thì hôm sau ba mẹ sẽ không cho con đi nữa. Hậu quả liên kết với hành vi của trẻ chứ không liên kết với lại nhân cách của trẻ. Khi con không dọn đồ chơi thì con sẽ không được chơi đồ chơi nữa, chứ không phải là vì con không ngoan cho nên con không được chơi đồ chơi. Cái hậu quả tự nhiên và logic phải liên kết với hành vi chứ không có liên kết với nhân cách của trẻ. Hậu quả thì sẽ liên kết với cái hành vi hiện tại, không liên kết với hành vi đã qua. Ví dụ con làm bài tập xong thì con sẽ được xem phim hoạt hình 15 phút. Vì con không có hoàn thành bài tập, con chậm trễ cho nên con sẽ không có được xem phim hoạt hình. Chứ không phải là hôm nay con không hoàn thành bài tập, rồi ngày hôm qua cũng không chịu dọn dẹp đồ chơi, rồi hôm bữa cũng không chịu dọn dẹp giường chiếu sau khi ngủ dậy, cho nên là hôm nay khỏi coi phim hoạt hình. Mình không liên kết cái hậu quả với lại cái hành vi từ hôm nào của trẻ ha, mà sẽ là liên kết với cái hành vi ngay lúc này. Thông báo về hậu quả phải được nói với ngữ điệu bình tĩnh. Đây là cái thể hiện sự tử tế của người lớn. Mình chỉ cần nói rất là nhẹ nhàng thôi. Vì con không dọn đồ chơi cho nên ngày mai con sẽ không được chơi những cái đồ chơi này nữa. Thì mình chỉ cần nói bình tĩnh như vậy, không cần phải quát tháo, không cần phải gằn giọng, không cần phải nghiêm mặt với trẻ làm gì hết ha. Trẻ được lựa chọn hậu quả, thì khi mà được lựa chọn hai cái hậu quả nó vẫn tốt hơn là chỉ phải chọn một hậu quả. Ví dụ khi mà trẻ đi siêu thị với ba mẹ mà trẻ ăn vạ đòi mua đồ chơi
thì cha mẹ sẽ không cho trẻ đi nữa. Đó là hậu quả rất là logic. Thì cha mẹ có thể cho trẻ lựa chọn là hôm nay con sẽ không được đi siêu thị với mẹ nữa, con có thể ở nhà để phụ ba chăm sóc cây cối, hoặc là ở nhà chơi đồ chơi của con. Thì con có thể chọn một trong hai. Thì như vậy thì nghe nó sẽ dễ chịu hơn rất là nhiều cái việc lựa chọn là ở nhà mà thôi. Cái đặc điểm tiếp theo đó là tạo cho trẻ thực hiện cái trách nhiệm của mình trở lại. Đây là cái việc thể hiện cái sự tử tế của người lớn. Nghĩa là hôm nay con không làm bài tập cho nên con không có được xem phim hoạt hình 15 phút sau đó, nhưng ngày mai con hoàn thành bài tập thì con sẽ lại được ba mẹ cho xem phim hoạt hình 15 phút. Đó là cái thể hiện cái sự tử tế của người lớn khi mà trẻ đã thực hiện đầy đủ cái trách nhiệm của mình. Hành vi lặp lại nhiều lần thì sẽ tăng thời gian chịu đựng hậu quả. Ví dụ quy định thời gian xem phim hoạt hình chỉ là 15-20 phút chẳng hạn, mà khi mà hết 15-20 phút rồi mà không chịu cắt, dãy nảy lên ăn vạ đòi xem nữa, thì hôm sau sẽ không có được xem phim hoạt hình nữa. Cái hôm tiếp theo thì sẽ lại được xem. Thì nếu như mà tiếp tục ăn vạ đòi xem thêm thì 2 ngày sau sẽ không được xem nữa, thì sẽ tăng cái thời gian chịu cái hậu quả lên. Rồi, vậy thì để giải quyết cái việc vi phạm quy định của trẻ bằng hậu quả tự nhiên và logic, các bạn có thể nhìn cái sơ đồ này ha. Đầu tiên là nếu như mà trẻ vi phạm quy định, mình sẽ đưa ra một cái lời nhắc nhở. Thì cái lời nhắc nhở này bao gồm một câu mệnh lệnh để dừng cái hành vi lại, một lý do vì sao dừng hành vi, và một hành vi mới để thay thế cái hành vi cũ. Ví dụ, mình lấy cái ví dụ vừa nãy ha, là mỗi ngày trẻ sẽ được xem phim hoạt hình 15 phút. Sau khi xem phim hoạt hình xong thì trẻ phải tắt điện thoại đi và đi ra ăn cơm. Tuy nhiên hôm nay sau khi đã xem xong phim hoạt hình trong thời gian quy định là 15 phút rồi, nhưng không chịu tắt điện thoại, không chịu ra ăn cơm, dãy nảy lên đòi xem tiếp, lăn đùng ra ăn vạ, thì mình cần phải nhắc trẻ là con cần phải tắt điện thoại đi, vì đã hết thời gian xem phim hoạt hình rồi, bây giờ mình sẽ đi ra ăn cơm. Thì đó là cái lời nhắc nhở mà cha mẹ sẽ nhắc trẻ khi mà trẻ vi phạm quy định. Nếu như mà trẻ tuân thủ sau khi mà cha mẹ nhắc nhở thì trẻ sẽ được khen ngợi. Còn nếu như mà trẻ không tuân thủ thì mình sẽ tiếp tục đưa ra cái lời nhắc nhở kèm theo cái lời cảnh báo. Mẹ nhắc lại một lần nữa là con cần phải tắt điện thoại đi vì đã hết thời gian xem rồi. Sau đó thì mình cần phải đi ra ăn cơm. Nếu như con không tắt điện thoại để đi ra ăn cơm thì ngày mai con sẽ không được xem phim hoạt hình nữa. Nếu như mà trẻ lắng nghe cái lời nhắc nhở và cảnh báo của mình mà trẻ tuân thủ thì khen ngợi ha, rất là tử tế. Còn nếu như mà trẻ đã được nhắc nhở và cảnh báo nhưng vẫn không tuân thủ thì sẽ là hậu quả. Hôm sau trẻ sẽ không được xem phim hoạt hình nữa. Cái mô hình giải quyết này sẽ được áp dụng tương tự đối với lại cái việc vi phạm những cái quy định khác của trẻ. Cái biện pháp thứ 8 là cái biện pháp tự nhủ. Tự nhủ ở đây là tự nhủ với chính bản thân của người lớn mình ha. Thì những cái điều mà mình tự nói với chính mình có thể giúp mình giải quyết tình huống hoặc là làm cho nó tồi tệ hơn. Mình lấy ví dụ, nếu như mà con bé em nó hay đánh cái con bé chị, mà mình tự nhủ rằng là không sao, cái việc này là cái việc diễn ra rất là bình thường đối với lại một cái đứa trẻ, mình hoàn toàn có thể giải quyết được, thì cái việc tự nhủ tích cực đó sẽ giúp cho mình giải quyết tình huống rất là dễ dàng. Nhưng nếu như mà bạn tự nhủ với bản thân rằng là tại sao con mình luôn luôn không có biết nghe lời, tại sao con mình lúc nào nó cũng đánh chị nó vậy, mình cảm thấy thật là mệt mỏi khi mà nó cứ vi phạm cái nội quy như vậy. Nếu như mà bạn tự nhủ tiêu cực như thế thì các bạn sẽ rất là khó để giải quyết cái việc đánh người của cái đứa bé, con của các bạn. Khi tự nhủ thì các bạn cần phải lưu ý là tránh phóng đại, tránh sử dụng các từ luôn luôn và không bao giờ. Ví dụ như là tại sao con mình nó luôn luôn đánh chị nó, tại sao con mình luôn luôn bê bối, không gọn gàng, không biết dọn dẹp đồ chơi, tại sao con mình không bao giờ nghe lời mình. Tránh sử dụng các từ ngữ phóng đại như vậy. Một cái lưu ý nữa là tránh sử dụng các từ cường điệu như là từ phải, từ nên. Ví dụ như là khi các bạn tự nhủ với bản thân của mình rằng là tôi muốn trở thành một cha mẹ tốt và tôi sẽ trở thành một cha mẹ tốt trong tương lai, thì các bạn sẽ có động lực, sẽ luyện tập thêm, sẽ trau dồi thêm những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm để trở thành một cái người cha mẹ tốt. Nhưng nếu mà các bạn nói rằng là tôi nên trở thành một cha mẹ tốt thì không mang lại cái động lực
ha, giúp các bạn hành động. Một cái lưu ý nữa đó là không tự nhủ bản thân chạy theo đám đông. Ví dụ như là mọi người đều mua iPad cho con của họ, vậy thì mình cũng phải mua iPad cho con của mình chứ. Nếu như mình không mua iPad cho con của mình thì mình thật là một người cha người mẹ keo kiệt, mình thật là một người cha người mẹ không tốt. Thường là mình sẽ tự nhủ theo số đông như vậy. Cái điều này còn gây hậu quả nghiêm trọng hơn là khi các bạn tự nhủ rằng là các ba các mẹ khác cũng đánh đòn con họ, cũng la mắng con họ, cũng trừng phạt con họ, vậy thì mình cũng cần phải la mắng, trừng phạt, đánh đòn con của mình thì mới giúp cho con của mình nó ngoan hơn, mà mới khiến mình trở thành những cái người cha người mẹ tốt hơn. Thì tự nhủ bản thân chạy theo đám đông mà theo những cái điều tiêu cực như vậy thì không nên một chút nào. Cái lưu ý tiếp theo là nói to cái sự tự nhủ tích cực để làm gương cho trẻ. Ví dụ như khi trẻ đánh đổ một cái ly sữa thì bạn có thể nói với trẻ rằng là con đánh đổ sữa rồi, con từ sau con cần phải cẩn thận hơn nhé. Tuy nhiên không sao, con có thể lấy khăn giấy hoặc là lấy vải để lau sạch cái sữa này. Cái này mình hoàn toàn có thể giải quyết được. Thì khi mà các bạn nói to cái tự nhủ tích cực này cho trẻ thì con của các bạn sau này cũng sẽ sống một cách rất là tích cực và không có một cái vấn đề gì mà khó giải quyết đối với trẻ hết, sẽ giúp cho trẻ có cái kỹ năng giải quyết vấn đề rất là tốt. Thì mình vừa mới chia sẻ với các bạn phần 2 của cái chủ đề kỷ luật tích cực, đó là những cách thực hiện kỷ luật tích cực. Các bạn cần phải lưu ý rằng những cái cách thực hiện kỷ luật tích cực mà mình vừa mới chia sẻ chỉ áp dụng cho trẻ từ 2 tuổi trở lên mà thôi. Đối với trẻ từ 2 tuổi trở xuống, mình sẽ không thể áp dụng những cái cách kỷ luật tích cực này được. Mà đối với trẻ từ 2 tuổi trở xuống, khi mà trẻ có những hành vi không phù hợp, cách tốt nhất là tách trẻ ra khỏi cái môi trường mà trẻ đang có cái hành vi không phù hợp. Ví dụ như là ném đồ chơi, đánh người chẳng hạn, thì mình cần phải đưa trẻ ra khỏi cái nơi mà trẻ đang thực hiện cái hành vi quậy phá, cái hành vi mà gây rối đó. Sau đó thì mình sẽ thể hiện cho trẻ thấy rằng là cái hành vi mà con vừa làm là không đúng, là sai. Sau đó thì mình có thể dạy cho trẻ những cái hành vi phù hợp tùy vào cái khả năng hiểu đối với lại cái trẻ 2 tuổi. Còn những cái cách mà mình vừa mới chia sẻ ở trên đây hoàn toàn có thể sử dụng được cho trẻ từ 2 tuổi trở lên. Và các bạn lưu ý nhớ là luôn luôn tử tế và kiên định nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại ở phần 3 của chủ đề này. Mình sẽ chia sẻ với các bạn những cách để duy trì mối quan hệ tích cực với trẻ.